Lịch sử Tây Tạng ghi dấu 14 vị Đạt Lai Lạt Ma, nhưng không ai để lại một di sản kỳ lạ và đầy mâu thuẫn như Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 6, Giang Chazo. Trong khi các vị hóa thần khác thường được biết đến với sự nghiêm trì giới luật và thông tuệ giáo lý, thì vị đời thứ 6 lại hiện lên trong mắt thế giới như một thiếu niên nổi loạn, một nhà thơ và một biểu tượng văn hóa. Cuộc đời Ngài là một bản trường ca bi tráng về sự va chạm khốc liệt giữa đức tin tôn giáo, tham vọng chính trị và bản ngã tự do. Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 6 sinh vào tháng 3 năm 1683, cha của Ngài là Chasi Tenzin, hậu duệ của một vị khai mật tạng là Thế Tôn Padmalinta, mẹ của Ngài là bà Sewang Lamo. Sự ra đời của Ngài được bao quanh bởi những truyền thuyết kỳ diệu, điển hình của các câu chuyện tâm linh Tây Tạng. Mẹ của Ngài được cho là đã chứng kiến sữa chảy ra từ một con suối và những linh ảnh về các biểu tượng trên trời trong thời kỳ mang thai. Trước đó một năm 1682, Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 viên tịch. Bấy giờ, vì tin tức này có thể gây ra một cơn địa chấn, làm sụp đổ sự thống nhất của Tây Tạng. Để bảo vệ quốc gia, vị nhiếp chính Vương Sangye Chazo đã thực hiện một kế hoạch không tưởng. Ngài quyết định che giấu cái chết của thầy mình trong suốt 15 năm. Sau khi được tìm thấy vào năm 1688, vị tái sinh Giang Chazo lúc này được 4 tuổi. Ngài và gia đình mình từ đó đã hoàn toàn chịu sự quản thúc cực kỳ nghiêm ngặt ngay tại nhà của mình, một nơi cách xa thủ đô Lhasa. Ban đầu, vị tái sinh trẻ tuổi chỉ được công nhận là hóa thân của trụ trì tu viện Jalu, một tu viện do chính Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 xây dựng. Mãi cho đến năm 1697, tức là 9 năm sau khi được tìm thấy và 15 năm sau khi Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 qua đời. Lúc này, nhiếp chính Sangye Chazo không còn có thể che giấu được nữa, đã ra thông cáo về cái chết của thầy mình và đồng thời đưa Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 6 lên ngôi. Thế là vào năm đó, Giang Chazo cuối cùng đã đến Lhasa, cư ngụ tại cung điện Potala và thọ nhận giới tu sĩ từ Panchen Lạt Ma thứ 5. Vị tôn cư trẻ tuổi cuối cùng đã được tấn phong vào cuối năm đó trong một buổi lễ có sự tham dự của các chức sắc từ 3 tu viện lớn của Tây Tạng là Seza, Drepung và Ganden, cùng với các hoàng tử Mông Cổ, đại diện triều đình nhà Thanh và cư dân Lhasa. Bước vào cung điện Potala vĩ đại, biểu tượng của quyền lực và đức tin, Giang Chazo nhận ra dường như mình hàng ngày đang bị giam lỏng trong những nghi lễ khô khan và sự kiểm soát gắt gao của nhiếp chính vương. Bấy giờ, tình hình chính trị ở Tây Tạng vào đầu thế kỷ 17 vô cùng phức tạp với sự tranh giành quyền kiểm soát toàn diện giữa Mông Cổ và nhà Thanh của Mãn Châu dưới thời Hoàng đế Khang Hy. Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 chỉ mới thống nhất quyền lực chính trị của phái Gelug ở Lhasa, nơi Ngài cũng bắt đầu xây dựng cung điện Potala như là một trung tâm tôn giáo lẫn chính trị. Tuy nhiên, hành vi lập dị của người tái sinh của Ngài, người không có chút bận tâm đến chính trị lẫn tôn giáo, đã một phần khiến cho quyền lực của chính Ngài và vị nhiếp chính trở nên yếu thế so với hai thế lực ngoại bang hùng mạnh. Sự kiện chấn động nhất đã xảy ra vào năm 1702. Theo truyền thống, các vị Đạt Lai Lạt Ma phải thọ đại giới để trở thành tỳ kheo. Nhưng Giang Chazo đã đi ngược lại kỳ vọng của tất cả mọi người. Ngài đích thân đến gặp Panchen Lạt Ma và tuyên bố trả lại toàn bộ giới luật đã thọ trước đó. Tất cả đều kinh hoàng và đã tổ chức một buổi họp tại Chasilunbo, năn nỉ Ngài xem xét lại quyết định này. Nhưng Giang Chazo lúc này vô cùng kiên định. Và khi bị thúc ép, Ngài tuyên bố rằng nếu quyết định của Ngài không được chấp thuận thì Ngài sẽ tự sát ngay tại Chasilunbo. Trước sự quyết liệt đến cùng cực này, Đức Panchen cuối cùng đã nhượng bộ và chấp nhận việc Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 6 quay lưng với mọi giới luật tu sĩ. Và do đó, Giang Chazo trở thành vị Đạt Lai Lạt Ma đầu tiên và duy nhất sống dưới hình tướng của một cư sĩ. Lúc bấy giờ, hành động này của Ngài không chỉ là sự xả bỏ giới luật đơn thuần, mà còn là một sự phản bội đối với hệ thống chính giáo hợp nhất của Tây Tạng. Sự phẫn nộ bùng lên từ mọi phía. Đối với các cao tăng tại các đại tu viện Drepung, Seza, Ganden, họ coi đây là một sự phỉ báng vào dòng truyền thừa thánh đức. Trong mắt họ, một vị Đạt Lai Lạt Ma không giữ giới thì không còn là hiện thân của Quán Thế Âm nữa. Đối với nhiếp chính Vương Sangye Chazo, người đã dành cả đời để duy trì quyền lực dựa trên danh nghĩa của Đạt Lai Lạt Ma, giờ đây phải chứng kiến quân bài chiến lược của mình đang tự hủy hoại tính chính danh. Khỏi phải nói, vị nhiếp chính giờ đây trở nên vô cùng thất vọng và đau khổ đến mức nào. Trong khi đó,
Giang Giang Chazo giờ đây đã được tự do, hoàn trả mọi giới luật và không còn là một tu sĩ. Ngài bắt đầu cuộc sống tự do của mình quanh Lhasa. Dưới chân cung điện Potala là ngôi làng Son. Tại đây, Ngài lấy bí danh là Đăng Giang Wangbo và rồi lân la tại các quán rượu, hát ca và yêu đương với những cô gái bản địa. Ngược lại với hệ thống cầm quyền, người dân Tây Tạng dường như không quá ghét bỏ Ngài vì điều này. Họ yêu quý Ngài bởi sự gần gũi, lòng nhân từ và những bài thơ đẹp đẽ, ca ngợi những điều bình dị. Giang Giang Chazo đã chọn một lối sống mà sau này các tờ báo lớn của phương Tây khi viết về Ngài thường dùng từ kẻ nổi loạn. Ban ngày, Ngài là vị Pháp Vương trên tòa sen cao quý. Ban đêm, Ngài mặc đồ màu xanh lá, đeo nhẫn vàng để tóc dài và lẻn qua các mật đạo để đến các quán rượu vùng Son dưới chân cung điện. Ngài uống rượu, ca hát và yêu đương. Những bài thơ tình của Ngài ra đời trong bối cảnh đó. Tất cả đều mang một phong vị u buồn, khao khát tự do mãnh liệt và đầy trăn trở giữa quyền lực tối thượng và ý chí cá nhân, giữa đạo và đời, giữa trách nhiệm lớn lao và cảm tình nhỏ nhặt. Ngài viết: dưới chân cung điện Potala có một quán rượu nhỏ xinh. Cô chủ quán có đôi mắt đẹp, làm ta quên cả lối về kinh. Có một giai thoại nổi tiếng kể lại rằng, một buổi sáng mùa đông, tuyết phủ trắng xóa Lhasa. Những người hầu trong cung điện kinh hoàng khi thấy những dấu chân dẫn từ cửa sau cung điện Potala ra thẳng đến những quán rượu trong làng. Khi người ta lần theo dấu chân để tìm vị Lạt Ma trẻ, họ thấy Ngài đang ngủ say trong một quán nhỏ. Hình ảnh một vị lãnh tụ lại như một đứa trẻ phải chạy trốn để được ngủ vùi, khiến nhiều người dân Tây Tạng khó có thể phẫn nộ hay muốn trừng phạt Ngài. Có lẽ bởi họ thấy khát vọng tự do của Ngài thật đẹp đẽ và cũng rất đáng trân trọng. Thế nhưng, sự phóng túng của Giang Giang Chazo lại chính là cái cớ vàng cho những kẻ thù đang rình rập chiếm hữu Tây Tạng. Hãn Vương La Giang của bộ tộc Khô Sút, Mông Cổ bấy giờ đang nắm giữ thực quyền quân sự tại Lhasa. Ông ta không ưa nhiếp chính Vương Sangye Chazo và muốn trực tiếp kiểm soát Tây Tạng. La Giang Khan đã gửi thư về Bắc Kinh cho Khang Hy Hoàng đế nhà Thanh, cáo buộc Giang Giang Chazo là Đạt Lai Lạt Ma giả, suốt ngày chỉ biết đắm chìm trong sắc dục. Sự phẫn nộ của giới cầm quyền Mông Cổ và Trung Hoa thực chất là cái cớ tuyệt vời của những kẻ chỉ muốn tìm lý do để can thiệp vào nội trị Tây Tạng. Năm 1705, xung đột bùng nổ. Quân Mông Cổ tấn công Lhasa, giết chết nhiếp chính Vương Sangye Chazo, người bảo trợ duy nhất của Giang Giang. Đức Giang Giang Chazo, vị Lạt Ma trẻ tuổi, giờ đây hoàn toàn đơn độc giữa làn sóng thù hận và tham vọng chính trị bùng lên từ mọi phía. Năm 1706, Hãn Vương La Giang chính thức phế truất Giang Giang Chazo, sau đó họ đã đưa một cậu bé của mình lên ngôi, làm Đạt Lai Lạt Ma thứ 6. Quân Mông Cổ áp giải Ngài rời khỏi cung điện Potala để đưa về Trung Hoa, diện kiến hoàng đế nhà Thanh. Khi Ngài bước ra khỏi cổng Potala, hàng vạn tăng sĩ và người dân đã đổ ra đường. Họ quỳ xuống khóc than, thậm chí đã có những cuộc xô xát máu chảy giữa các tăng sĩ tu viện Repung và quân Mông Cổ để cố gắng giải cứu vị Đạt Lai Lạt Ma của mình. Tuy nhiên, Giang Giang Chazo đã bước đi với một thái độ bình thản đến lạ lùng. Ngài không kháng cự, Ngài dường như đã thấy trước được kết cục của mình trong cuộc đời như mộng này. Khi đoàn áp giải đến vùng hồ Kokono, Thanh Hải, lạnh lẽo, Giang Giang Chazo được cho là đột ngột viên tịch ở tuổi 23. Có vô số giả thuyết về cái chết này. Một số tờ báo khảo cứu về lịch sử Á Đông cho rằng Ngài bị ám sát để chấm dứt sự rắc rối chính trị. Cũng có người cho rằng Ngài đã bí mật đào thoát và sống ẩn dật tại Nội Mông hoặc Amdo cho đến già. Giang Giang Chazo để lại khoảng 60 đến 100 bài thơ. Việc tập hợp tất cả các bài thơ của Ngài là một thách thức vì có rất nhiều dị bản và sự nhầm lẫn giữa thơ của Ngài với dân ca Tây Tạng. Tuy nhiên, giới học thuật thường công nhận khoảng 66 bài thơ gốc trong tập Giang Giang Chazo Gum Ca. Các bản tình ca của Ngài hiện nay đã trở thành di sản văn hóa thế giới. Thơ của Ngài là sự giằng xé giữa lòng mộ đạo và tình yêu lứa đôi. Một số bài thơ nổi tiếng của Ngài như trong điện Potala, ta là vị chúa tể kiêu hùng, trên đường phố Lhasa, ta là gã lãng tử đa tình. Hay trong một bài thơ khác, Ngài viết, nếu đem tâm ý hướng về kinh, như cách ta yêu bóng dáng mình, thì trong kiếp này, không đợi nữa, thân ta đã chứng quả vô sinh. Hay bài thơ lạ lùng, ca ngợi vẻ đẹp của Makeyama, có nghĩa là người mẹ chưa từng sinh con. Đây là bài thơ gắn liền với quán trà vàng tại phố Ba Khô, vầng trăng từ đỉnh núi phương Đông.
tỏa dạng soi lên những cánh đồng. Gương mặt dịu hiền người thiếu nữ cứ mãi lung linh ở trong lòng. Hay một câu thơ mà những năm gần đây đã trở nên vô cùng nổi tiếng: thế gian có pháp vẹn toàn trăng, chẳng phụ Như Lai, chẳng phụ nàng, nhập thế chẳng đành lòng phụ Phật, xuất thế chẳng nỡ để tình tan. Trước khi rời đi, Ngài đã viết một bài thơ gửi cho một cô gái ở Ly Thang. Bài thơ viết: này xếu trắng ơi, xin cho ta mượn đôi cánh, ta chẳng bay đi đâu xa cả, chỉ đến Ly Thang rồi ta lại về. Người dân Tây Tạng tin rằng bài thơ này không khác gì một lời tiên tri, vì thực tế vị Đạt Lai Lạt Ma thứ 7 về sau thực sự đã được tìm thấy tại chính Ly Thang, một cao nguyên phía đông của vùng Kham, Tây Tạng. Sinh ra ở Tawang, lên ngôi ở Lhasa và bị phế truất trong biến động chính trị, cuộc đời của Đức Giang Giang Chazo ngắn ngủi nhưng có sức hấp dẫn lạ thường. Ngài từ chối những kỳ vọng tu viện truyền thống, công khai từ bỏ giới luật tu sĩ, từ chối mọi quy ước thế tu viện lẫn thế tục, chọn cuộc sống tự do không có bất cứ ràng buộc nào. Ngài thường xuyên lui tới các quán rượu, giao du với người dân thường, viết những bài thơ ca ngợi vẻ đẹp phàm trần bằng tất cả trái tim mình. Thơ của Ngài có cả sự lãng mạn lẫn tâm linh. Toàn bộ thơ ca được cho là của Ngài đều được viết bằng tiếng Tây Tạng bản địa và được truyền lại cả bằng văn bản lẫn truyền miệng. Đó là những vần thơ ngợi ca các chủ đề về vô thường, tình yêu, nỗi nhớ người yêu, người thân, nỗi khát khao tự do và xung đột nội tâm. Ngài được nhiều người Tây Tạng yêu mến nhưng lại gây tranh cãi trong giới tinh hoa chính trị và tôn giáo. Cuộc đời Ngài nằm ở giao điểm của quyền lực tâm linh, sự thay đổi địa chính trị và ý chí cá nhân. Bị quản thúc suốt tuổi thiếu niên và bị kiểm soát kể cả sau khi lên ngôi, Ngài gánh trên vai trọng trách rất lớn, từ kỳ vọng của người dân và những di sản của người tiền nhiệm, nhưng cả đời luôn phải sống dưới sự chế ngự và kiềm hãm. Vì vậy, người ta phần nào hiểu được sự xung đột, bí bách, bất lực trong nội tâm dẫn đến sự nổi loạn và mất kỷ cương trong những năm tháng trưởng thành của Ngài. Nhìn lại cuộc đời, Ngài có thể khiến người ta ưu tư rằng quyền uy tâm linh của một hóa thân vĩ đại và sự yếu đuối của một con người bình phàm liệu có khả năng cùng tồn tại một lúc trong cùng một thân xác. Ở một khía cạnh, từ cái nhìn cứng nhắc của truyền thống và dòng truyền thừa, người ta nghiêm khắc cho rằng quyền lợi phải đi kèm với trách nhiệm. Ngài sinh ra vốn đã không được lựa chọn số phận của mình, mà chỉ phải đi theo dấu chân của bậc tiền nhiệm, vì thế cần hy sinh bản ngã cá nhân của mình để hoàn thành đại nghĩa. Ở khía cạnh của một chúng sinh bình thường thì ai cũng có quyền được tự do, mưu cầu hạnh phúc của riêng mình, được quyền sống theo lối mình thích và đeo đuổi những lý tưởng đơn độc chỉ của riêng mình. Và ở một góc độ khác nữa, khi nhìn lại toàn bộ dòng truyền thừa Đạt Lai Lạt Ma, chúng ta thấy 14 vị đều được xem là hóa thân của Quán Thế Âm, nhưng mỗi người lại có một cá tính khác hẳn nhau. Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 là một nhà lãnh đạo quyết đoán đầy tài năng, còn Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 14 là một lãnh đạo tinh thần có tầm vóc toàn cầu và vượt ngoài tôn giáo. Trong khi đó, Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 6 được nhớ đến chủ yếu như một nhà thơ và là một biểu tượng văn hóa, một nhân vật kỳ lạ và truyền cảm hứng. Sự kỳ lạ này cũng đã làm phong phú thêm cho truyền thống tái sinh, cho thấy rằng thể chế Đạt Lai Lạt Ma không bị giới hạn ở một phong cách lãnh đạo duy nhất. Mỗi hóa thân đều có khả năng phản ánh nhu cầu và hoàn cảnh của thời đại.